Xin chào, tôi là Freddy Wong. Tôi muốn chia sẻ ý tưởng của tôi về cách dùng chiếu sáng hiệu quả để tạo tâm trạng và phong cách cho các video của bạn nhằm thu hút khán giả. Đầu tiên, hãy nói về ánh sáng tốt là gì và tại sao bạn muốn có ánh sáng tốt. Bạn có thể không biết ánh sáng tốt là gì, nhưng chắc chắn bạn biết ánh sáng không tốt là gì. Khi bạn xem video của ai đó mà bạn không thể xem được hoặc có một cửa sổ lớn ở đằng sau và bạn không thể thấy mặt họ, có quá nhiều ánh sáng khiến bạn không nhìn thấy rõ chi tiết. Ánh sáng dư thừa đó không thể hiện được điều mà chủ thể muốn truyền tải. Ánh sáng tốt giúp truyền đạt các ý tưởng của bạn về giao diện của video và giúp bạn truyền đạt cho khán giả của bạn theo một cách đầy cảm xúc. Họ không chỉ có thể xem những gì đang diễn ra mà chiếu sáng còn giúp bạn chia sẻ ý tưởng bằng cách trở thành một phần của câu chuyện hoặc tạo ra một tâm trạng mạnh mẽ. Vì thế tôi nghĩ rằng chiếu sáng tốt là chiếu sáng truyền đạt hiệu quả câu chuyện mà bạn đang cố gắng kể mà không quá hiển nhiên hoặc không thu hút quá nhiều sự chú ý vào chính nó. Mọi người hay nghĩ nếu bị thiếu ánh sáng thì chỉ cần bật bóng đèn lên và họ làm nó rất sáng, rất chói mắt. Thật ra bạn không cần quá nhiều ánh sáng đâu. Điều quan trọng là thể hiện những gì bạn đang cố gắng muốn nói. Và nếu nó là một kiểu cảnh hiu quạnh hoặc bất cứ thứ gì, hãy đảm bảo sự bố trí ánh sáng phù hợp với tâm trạng của cái bạn muốn thể hiện. Tôi sẽ đưa ra một ví dụ hay nhất của đạo diễn nhiếp ảnh gia tài năng John Sandman đã chiếu sáng cho mùa 3 tập 2 của Video Game High School. Toàn bộ câu chuyện là một dạng cảnh phim noir được quay bằng phong cách rất khác với phần còn lại của chương trình. Thông thường, Video Game High School là một phim đều đều, nói chung là nhìn đều đều, và đây là một trong những bộ phim mà John phát điên với phong cách phim noir như kiểu bóng tối buồn rầu, bởi vì nó là một kiểu thần bí mà nhân vật đang muốn tìm ra. Do đó, chiếu sáng thực sự đã giúp nhấn mạnh sắc thái và tâm trạng của phần đó và thực sự khiến phần đó nổi bật hơn mọi thứ khác mà chúng tôi từng quay. Chọn kiểu chiếu sáng nào tốt nhất cho video của bạn đây? Với quá nhiều nguồn sáng để lựa chọn, hãy chọn kiểu chiếu sáng phù hợp nhất cho các video bạn đang làm cho người hâm mộ. Ví dụ, nếu bạn đang làm một vlog hoặc làm một video hài, bạn muốn đảm bảo các video của bạn được chiếu sáng hơn một chút và một chút ánh sáng đều, bởi vì bạn muốn mọi người tập trung vào nhưng không hoàn toàn vào cảnh diễn ấn tượng, mà với cảnh hài hoặc bạn trong vai một vlogger không chỉ thêm một nguồn sáng phía sau hay ánh sáng phía sau. Nếu bạn muốn xúc động hơn một bộ phim hành động ly kỳ hoặc phim âm nhạc, bạn có thể thêm vào nhiều tương phản hoặc làm việc với các màu sắc ánh sáng để hình ảnh của bạn trở nên sinh động và hấp dẫn hơn. Sự rực rỡ, tương phản và màu sắc, đây là những yếu tố thật sự có thể giúp bạn xây dựng phong cách riêng của bạn và kể câu chuyện mà bạn muốn kể hoặc xây dựng thế giới mà bạn muốn tạo ra. Vì thế khi bắt đầu, tôi nghĩ bạn nên bắt đầu làm việc với thanh trượt và làm những thứ sáng hơn hoặc bạn biết cách phân bổ màu sắc hợp lý, để sản phẩm của mình trông tuyệt vời và thú vị hơn. Nhưng điều quan trọng là bạn cần phải nghĩ về việc thay đổi vẻ ngoài của hình ảnh. Cách nó ảnh hưởng đến việc bạn đang cố gắng nói gì. Ví dụ dễ nhất sẽ là một cảnh kinh dị. Nếu nó được coi là một cảnh kinh dị, mọi thứ được chiếu sáng ngời và bạn nhìn thấy mọi thứ mà không thật sự truyền đạt chính xác những gì bạn đang cố gắng nhắm đến nếu bạn đang cố gắng làm ai đó cảm thấy sợ. Mặt khác, một cảnh kinh dị được chiếu sáng rực thường có thể nổi bật trong bộ phim đó. Nó có thể làm dịu người xem sang một cảm giác an toàn giả mạo nếu bạn sắp hù họ với một cái nhát giật mình sau đó. Đây là tất cả những thứ bạn có thể học rất cơ bản chỉ bằng cách xem các bộ phim và biết rõ các lựa chọn chiếu sáng được các đạo diễn và nhà quay phim trong các bộ phim đó thực hiện. Các yếu tố đơn giản nhất của chiếu sáng là cường độ sáng. Ánh sáng càng sáng, thường tâm trạng bạn tạo ra càng sáng sủa hơn. Ngoài ra, càng dễ để thấy mọi thứ. Bạn cũng có thể điều chỉnh độ sáng bằng cách thêm đèn hoặc di chuyển nó gần hoặc xa đối tượng hơn. Độ tương phản là sự khác biệt giữa phần sáng nhất của ảnh và phần tối nhất của ảnh. Có thể một số vùng trong khung hình được chiếu sáng tốt nhưng các chỗ khác ngược lại bị cố ý tối hơn để tạo một bố cục thú vị hơn. Thêm tương phản giúp bạn tạo cái nhìn ba chiều cho video của bạn để nó trông ấn tượng hơn. Thay đổi chất lượng màu sắc của ánh sáng là một cách mạnh mẽ và cấp thời để tác động lên tâm trạng của video. Các màu lạnh hơn thông thường tạo ra một tâm trạng lặng lẽ hơn, biểu thị một cảnh đêm, trong khi các màu ấm hơn có khuynh hướng thân mật hơn. Cần bao nhiêu người để gắn một cái bóng đèn? Nó tùy thuộc vào bạn có bao nhiêu cái bóng đèn. Tôi thấy tiếc vì điều đó. Giờ chúng ta hãy thử một số công cụ khác giúp bạn có được hầu hết ánh sáng. Các góc độ ánh sáng khác nhau là cách đơn giản để bạn điều chỉnh bất kỳ nguồn sáng mà bạn phải làm gì cùng để tạo ra các góc nhìn hoặc cảm nhận mới. Dùng nhiều nguồn ánh sáng là một cách tuyệt vời cho phép bạn linh động hơn để bắt đầu kể một câu chuyện và tạo nhiều tâm trạng với chiếu sáng của bạn. Nếu bạn đang dùng một bộ chiếu sáng bên trong, nguồn sáng đơn giản nhất là đèn chính trước. Nếu bạn muốn phân bố ánh sáng đồng đều, đèn chính này cũng có thể tạo ra ánh sáng kỳ diệu trong mắt của bạn, lỗ khóa cho tâm hồn, cái nheo mắt nhẹ ở đó và đôi khi rất quan trọng để làm cho đối tượng của bạn trông có hồn hơn và giúp bạn bộc lộ nhiều cảm xúc hơn với cảnh bạn đang quay.
Nếu bạn muốn thêm một chút bóng tối cho đối tượng của bạn, hãy thử một đèn lấp đầy ở bên này và một chút xa hơn và đằng sau ở phía bên đối tượng. Nó sẽ cho đối tượng của bạn thêm không gian và chiều sâu. Và nếu bạn thực sự muốn tạo bố cục cho khung hình, hãy thêm một đèn hậu trên cảnh nền, thậm chí là đèn chiếu toàn phòng từ đằng sau đầu tôi hay đầu bạn. Nó sẽ cho bạn một chút hiệu ứng dòng sáng và thực sự làm cho nó nổi lên từ bối cảnh. Nếu bạn ở ngoài cả ngày, bạn rất muốn việc quay phim trong bóng tối để bạn không nheo mắt vì ánh mặt trời, nhưng bạn vẫn có được một khoảng màu sắc không đổi khi mọi thứ không bị nổ tung. Có rất nhiều loại đèn khác nhau, vì thế ta nên bắt đầu ở đâu? Các nhà làm phim có lựa chọn cụ thể về loại đèn họ dùng để có thể kết nối các nguồn sáng của họ một cách hiệu quả hơn. Các lựa chọn chiếu sáng khác nhau cô đọng thành 3 lựa chọn cơ bản. Ánh sáng mặt trời, nguồn sáng thực tế là những đèn hay nguồn sáng có xung quanh, hoặc các bóng đèn, bộ chiếu sáng mà bạn mua hoặc thuê. Mỗi cái trong những lựa chọn này có thể là lựa chọn tốt. Chúng ta hãy xem lựa chọn nào phù hợp với các video của bạn. Ánh sáng tự nhiên rất tuyệt vời, nó cực sáng và được xem là nguồn sáng nhất trong thiên hà của chúng ta, nhưng có vài hạn chế. Hầu hết là bạn không thể kiểm soát nó ở đâu, nó hoàn toàn không lệ thuộc vào bạn. Một nguồn sáng thực tế như một bóng đèn hay một bộ chiếu sáng sẽ có một chút giới hạn trong khoảng tiếp cận của nó, cho phép bạn ít nhất một chút linh động hơn ánh sáng mặt trời. Bạn có thể chọn nếu thích ánh sáng tốt hơn như bóng đèn huỳnh quang hoặc một bóng đèn ấm hơn như một bóng đèn tungsten, và bạn cũng có thể đặt đèn ở bất cứ nơi nào bạn thích. Thay đổi góc độ tương phản ánh sáng, điều chỉnh cường độ ánh sáng trên đối tượng, rất nhiều thứ bạn có thể làm với một bóng đèn. Trên tất cả các loại trên đều có thể là lựa chọn tốt, nhưng thứ bạn dùng sẽ phụ thuộc rất nhiều vào loại tâm trạng mà bạn đang hướng đến. Giờ hãy nói về thời điểm, cách thức và lý do dùng ánh sáng tự nhiên. Dùng ánh sáng tự nhiên là một cách rất hiệu quả để đảm bảo khán giả có thể xem các video của bạn, nhưng cũng có một số điều quan trọng cần xem xét để đảm bảo bạn không chiếu sáng quá nhiều hoặc làm rối mắt của bạn, mà ngược lại không thể hiện được những gì bạn đang muốn nói. Vì thế khi ở bên ngoài, điều bạn phải nhận ra là ánh sáng mặt trời rất mạnh mẽ và rất khó để bạn có thể chống lại ánh mặt trời, bởi vì ánh sáng tự nhiên rất sáng, và nếu bạn ở trực tiếp trong ánh mặt trời, bạn có thể tạo ra một số hiệu ứng làm nổi bật như liếc mắt, bóng tối, quá sáng khi mọi thứ mất màu sắc và trông nhợt nhạt. Đó là thứ mà bạn thường muốn tránh. Nếu bạn đang ở ngoài trời, hãy xem xét tìm một vùng bóng râm nơi vẫn cho phép bạn tận dụng lợi thế của ánh sáng và chất lượng của ánh sáng mặt trời, nhưng không nhất thiết phải tạo ra bóng tối mạnh đến nỗi đôi khi có thể làm cho diễn viên nheo mắt hoặc ngược lại bị bối rối. Nếu bạn ở trong nhà, hãy thử che bất kỳ cửa sổ mà bạn có với một tấm màn rộng hoặc bất cứ thứ gì đó mà theo cách đó, bạn vẫn có cảm giác của ánh sáng mặt trời bên ngoài mà không cần làm mọi thứ quá sáng trong cảnh quay của bạn. Màn cửa hoặc màn che có thể là một cách tốt để điều chỉnh nhanh chóng và hiệu quả ánh sáng đến từ bên ngoài. Hãy điều chỉnh các phía camera tất nhiên hoặc bằng cách dùng một bộ lọc ND. Một dạng ánh sáng khác mà bạn có thể tự làm là đi mua một số bóng đèn có thể có ở bất kỳ ngôi nhà nào hoặc một cửa hiệu làm vườn. Toàn bộ lối đi bóng đèn chiếu sáng thật sự ở đó. Bạn có một số bóng đèn tungsten huỳnh quang, nghĩa là chỉ cần mua một loạt bóng đèn và xem hình ảnh đèn ra sao, và đèn hiện trên camera như thế nào, và xem cách chúng tác động lên cảnh quay và tâm trạng và sự mạnh mẽ của chúng. Và một khi bạn nghĩ đến, bạn có thể bắt đầu áp dụng những công cụ đó. Nên nếu bạn thiết lập chiếu sáng kiểu vlog và bạn không có nhiều thời gian, điều dễ nhất bạn có thể là nghĩ về nó như thế này. Ưu tiên phần quan trọng nhất của khung hình mà có thể sẽ là khuôn mặt của bạn, và nói chung, chiếu sáng nó đồng đều và chiếu sáng nó theo cách mà không làm nó quá nổi bật khỏi bối cảnh. Cách dễ nhất để làm điều này là kiếm một hoặc hai cái đèn từ hai phía camera và kiểu khuếch tán ánh sáng ở phía trước đèn. Nếu bạn có thể có những thứ như áo sơ mi, một áo sơ mi trắng, một tấm vải, bất cứ thứ gì có một nguồn lộn xộn mà kiểu như có thể nhìn xuyên qua và vừa đủ nhìn xuyên qua, đó là một thứ bạn sẽ nhìn vào để bạn đưa qua đèn của bạn. Hãy đảm bảo bất cứ thứ gì bạn đang dùng không bắt lửa. Tất cả những lựa chọn này chỉ cho bạn thêm lựa chọn khi xét về cách bạn muốn làm tối ánh sáng để kể một câu chuyện ấn tượng và thú vị hơn với các mức độ tương phản và màu sắc của bạn. Trong phần cuối, chúng ta có thể xem một số chi tiết về công cụ chiếu sáng như Fusion, Gel và các tấm phản quang. Giấy Fusion, ví dụ, cho phép bạn làm ánh sáng nhẹ hơn, trong khi Gel thật sự có thể thay đổi chất lượng màu sắc của ánh sáng của bạn. Bạn muốn đối tượng có ánh sáng rực rỡ nhẹ hoặc để làm cho đối tượng dễ tiếp cận hoặc tự nhiên hơn. Làm thế nào để làm được điều đó nếu bạn chỉ có bóng đèn khổng lồ chiếu sáng cực chói khiến anh ấy trông đáng sợ và khó tiếp cận? Nếu bạn muốn làm nhẹ ánh sáng chói đó, bạn có thể muốn xem xét dùng một khuếch tán ánh sáng. Về cơ bản, một tấm phản quang là một tấm bảng trắng bự mà bạn có thể chế tạo bằng styrofoam hoặc một tấm poster, và bạn dùng nó để phản quang từ nguồn chiếu sáng lên đối tượng để lấp đầy bóng tối bằng với chất lượng ánh sáng, hoặc thêm ánh sáng cho các vùng mà nó không được nguồn chiếu sáng chạm đến. Khi bạn ở ngoài trời, điều bạn cần nhất là một tấm phản quang, bởi vì bạn dùng nó để lấp đầy bóng tối của các gương mặt đối tượng. Nếu đó là những gì bạn sẽ tập trung vào, thì đó là những cái rất quan trọng, đặc biệt là đối với những thứ như các cảnh quay cận cảnh dừa. Một tấm phản quang sẽ cho phép bạn thật sự có thể định hướng ánh sáng mặt trời. Thẻ phản quang là một loại khuếch tán ánh sáng nhiều lần. Ánh sáng mặt trời trực tiếp rất gay gắt hoặc tạo ra bóng tối. Bạn có thể tạo nhanh một cái khuếch tán ánh sáng và đảm bảo bóng tối của khuếch tán ánh sáng che được mặt đối tượng và làm cho nó chiếu sáng đồng đều hơn.
Thường khi chúng ta ra ngoài, tất cả những thứ chúng ta mang theo là tấm phản quang và công cụ khuếch tán nào đó. Nếu bạn muốn ánh sáng tạo ra một tâm trạng đặc biệt, hãy xem xét tạo một màu giúp đạt được cảm giác đó. Ví dụ, nếu nó là một cảnh tiệc tùng, đèn màu rất hợp. Bằng cách cho ánh sáng một gợi ý màu sắc hoặc một màu đậm nét, bạn có thể thay đổi tâm trạng của cảnh quay. Và nếu ví dụ màu vàng có thể làm bạn cảm thấy một chút vui vẻ hơn, trong khi một chút màu đỏ có thể gửi đến cảnh báo hoặc nguy hiểm. Về những lựa chọn màu đậm, chúng tôi đã làm một video gọi là Arcade Dominator hay Redox, trong đó tôi đã làm cảnh hành động một lần nữa trong nhà trò chơi điện tử và chúng tôi đã đi vì kiểu đèn neon trong đó gần như cảnh tiệc tùng và chúng tôi rất ấn tượng với màu sắc, màu xanh dương, tím, đỏ tươi và chúng tôi cho hết lên cảnh, vì thế nó là một cơ hội cho chúng tôi xác định tâm trạng, xác định cảm nhận trong không gian nơi mà bạn thường không thể thực sự thấy quá nhiều nếu chỉ đặt camera và bắt đầu quay. Có lẽ phần hay nhất của chiếu sáng là bạn có thể làm quen với các môi trường và chuyển hóa chúng. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem video này. Nếu bạn muốn xem thêm các bài học giống như thế này từ Học viện Sáng tạo, hãy nhấp vào đây. Và nếu bạn muốn xem một số sản phẩm mà chúng tôi làm, hãy xem qua youtube.com/SweetRocketJump hoặc chỉ cần nhấp lên đây.